Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ một cái giải pháp để lưu trữ gia vị. Nếu như hệ tủ bếp dưới chúng ta đã khai thác hết rồi, hoặc là có những cái chai nó rất là cao mà chúng ta không muốn để tủ dưới nữa, muốn đưa lên trên, thì hôm nay một cái giải pháp, một cái nơi để lưu trữ được những cái chai cao hoặc là những cái hũ nhỏ để chúng ta thuận tiện trong quá trình lái để sử dụng cho căn bếp. Mình ví dụ đây là một cái hệ tủ trên đã được mình lắp đặt sẵn và một cái kệ gia vị. Bây giờ thì mình sẽ thao tác thử cho chúng ta thấy được là cái quá trình sử dụng của nó sẽ như thế nào. Rồi, đối với cái kệ này thì chúng ta sẽ nắm vị trí giữa hoặc là dùng hai tay đứng vị trí thẳng để chúng ta kéo nó xuống. Nhưng mình đang nắm một tay ở giữa nè, thì mình sẽ kéo nó xuống từ từ nhẹ nhàng. Rồi, nó sẽ kêu một tiếng tách, lúc này mình dừng lại. Thì mọi người thấy sao về một cái giải pháp lưu trữ gia vị như thế này? Cái phạm vi của nó từ trên kia mà nó đã hạ thấp xuống tận như thế này, thì cái việc mà chúng ta dễ dàng lái là đương nhiên, đúng không ạ? Thì lái đồ mà ở vị trí thấp thì nó cực kỳ an toàn và thuận tiện. Mà cái hay của cái giải pháp này á, đó là gì ạ? Là những cái chai cao nè, nó được bảo vệ bởi một cái hàng rào phía trước. Cái hàng rào này nó có một điểm cực kỳ linh hoạt, để cho mình mở cho mọi người thấy nha. Đó là nếu chúng ta cần thì có thể nhấc nó lên, hạ nó xuống, y như một cái cổng. Mọi người thấy không ạ? Đây là cái điểm tiện lợi. Nhìn thì thấy rất đơn giản, nhưng mà ít có hãng nào người ta nghĩ tới cái điểm này cho cái người sử dụng. Rất đơn giản nha mọi người, nhẹ nhàng để chúng ta có thể lái ra được hết tất cả những cái chai này, sử dụng và thậm chí là vệ sinh bên trong chỉ với một thao tác rất nhẹ nhàng là nhấc cái cổng này lên rồi hạ nó xuống. Nhưng nó vẫn đảm bảo được cái yếu tố là chiều cao, giúp cho khoảng tầm 1/3 vị trí của những cái chai cao như này được bảo đảm không bị ngã đổ khi mà chúng ta nâng lên hạ xuống. Đối với cái kệ gia vị này thì cái tải trọng của nó là từ 0 cho tới 15 kg. Thì thực tế mà sử dụng thì chúng ta chỉ dùng tới khoảng tầm 7 đến 8 kg là hết cỡ rồi. Thì nó có những cái mức để điều chỉnh lực khi mà chúng ta nâng lên hạ xuống. Thứ nhất, nó sẽ đảm bảo cho cái lực tay chúng ta nhẹ nhàng hơn. Thứ hai, cũng đảm bảo cho cái bộ này được hoạt động một cách bền bỉ. Thì người Nhật cái quan điểm của họ rất là hay, đó chính là tập trung vô yếu tố công năng để cho người dùng người ta có thể sử dụng được. Thì mình cũng đã tìm kiếm rất lâu, đa phần sẽ tập trung giải pháp để gia vị ở hệ tủ dưới hoặc là ở phần mặt dựng. Nhưng hôm nay thấy cái kệ này với cái phạm vi của nó nâng lên và hạ xuống ở mức thấp như này thì mình cực kỳ hài lòng. Bởi vì sao? Không phải ai cũng có đủ chiều cao để có thể tiếp cận được những thứ ở trên cao. Đa phần làm tủ trên chỉ để gọi là trưng bày cho có, hoặc là ở góc độ thẩm mỹ là chính. Chứ còn mà dùng được thì bắt buộc phải có những phụ kiện như này để hỗ trợ cho người dùng. Rồi bây giờ thì mình sẽ tiến hành nâng lên lại nè. Ở dưới đây mọi người thấy không ạ? Để được rất nhiều những cái chai cao. Mở ra thì chỉ cần là mở cái cửa này, và bên trên cũng thế này, hạ nó ra. Chúng ta lấy những cái thứ mà chúng ta có thể nhu cầu sử dụng. Rồi bây giờ thì mình sẽ nhấc lên nè. Mọi người nghe không ạ? Một cái tiếng tách, đó là cái khóa của nó, cái khóa an toàn của nó. Rồi lên nè. Chúng ta lên thế này và thả một cách nhẹ nhàng. Thì bên trái và bên phải được trang bị là hai cái cần gạt nha mọi người, hai cái cần gạt. Thì cái cần gạt này á, khi mà chúng ta ở trạng thái sử dụng là dưới 5 kg thì nên gạt hai cái cần nó xuống thấp như này, cần trái và cần phải ở vị trí thấp nhất. Nếu chúng ta sử dụng ở trạng thái là như mình đang sử dụng nè, khoảng tầm từ 5 cho tới 10 kg thì mình sẽ gạt một cần lên. Trường hợp sử dụng mà nó nặng hơn cái số lượng 10 kg thì chúng ta gạt một lúc cả hai cần lên nhé. Lưu ý ở trường hợp này, cái trọng lượng thì chúng ta chỉ ước chừng thôi. Cái điểm hay của cái kệ này á, đó là gì ạ? Cấu tạo vật liệu của nó được làm một cái khung thép rất là chắc chắn và nặng. Nhưng mà cái phần chứa đựng thì nó chỉ cần làm bằng nhựa, và những cái phần kim loại như là nhôm rất là nhẹ luôn. Đó là cái điểm cực kỳ ấn tượng khi mình nhìn vào một sản phẩm của Nhật. Thì chúng ta nói nhôm với nhựa này thì cảm giác nó sẽ yếu, đúng không ạ? Nhưng mà thực sự khi sử dụng rồi á, thì mình mới thấy một điều là cái quá trình để đồ vào thì nó tạo thành một cái khối thống nhất. Nó sẽ đảm bảo cái yếu tố kết cấu của nó không yếu như mọi người nghĩ đâu. Đấy, lúc đầu mình mở cái sản phẩm này ra thì mình thấy là bên thân nó là nhựa nè, bên dưới đáy nó là nhôm nè. Nhưng tất cả mọi thứ đều đã được những kỹ sư Nhật người ta đã tính toán một cách tỉ mỉ rồi. Thì cái phần quan trọng nhất của nó là gì ạ? Cái cánh tay đòn này rất là hay. Mọi người thấy không ạ? Nó cực kỳ nặng nha mọi người. Lúc mà mình lắp đặt cái này vào trong hệ tủ, mình cầm cái phần này riêng á, thì nó rất là nặng. Còn cái phần khung này nè, phần chứa được cái gia vị á, thì nó rất là nhẹ. Để mà cái cánh tay đòn nó hạ theo phương xéo mà một góc như này, hạ thấp ở vị trí như này thì không hề đơn giản. Trên thị trường vẫn chưa có cái hãng nào mà người ta hạ được cái phạm vi thấp như này. Đa phần từ trên này hạ xuống ở mức lưng chừng thôi, mà thậm chí nó còn nhô ra khá là nhiều. Đây là một cái mẫu kệ gia vị
ở hệ tủ trên phổ biến trên thị trường thì chúng ta có thể thấy được cái giải pháp này nó có những cái hạn chế gì nha. Thì khi mà mình muốn kéo nó xuống thì mình phải dùng một cái lực nó cũng hơi nhiều hơn so với bình thường để chúng ta kéo được xuống. Và khi mà kéo ra, đây là phạm vi hết cỡ của nó rồi nè, thì cái tầm mà mình để lái đồ được nó cũng rất là hạn chế, bởi vì nó rất là cao như thế này mọi người thấy không ạ. Cái khoảng mà hạ xuống của nó nè chưa tới một nửa so với cái thân hình của cái kệ này, thì cái việc mà lái đồ của nó thì ví dụ như mình lái chai keo nè thì ok, mình vẫn có thể lái được. Nhưng mà những cái hũ ở tầng trên như này thì đối với mình thì nó cực kỳ khó lái, và mình không có quan sát được như thế nào. Đó, mình bóc đại như này, nên là cái tầm mà để sử dụng thì mình thấy cái này nó phải bắt buộc chúng ta nhón lên, hoặc là lắp cái hệ tủ này nó ở mức độ là thấp hơn để có thể tiếp cận được. Nên đa số người dùng người ta sẽ có thể dùng được tầng dưới. Nhưng mà sao ạ? Tầng dưới thì chúng ta để được chai keo đúng không ạ? Bởi vì khoảng cách của nó rất là lớn. Nhưng mà nó có một cái hạn chế là cái thành phía trước nè. Thành phía trước đây nó rất là thấp, khiến cho những cái chai keo của mình khi mà nâng lên hạ xuống một cách đột ngột thì nó rất là dễ bị ngã đổ. Nó không có cao như cái giải pháp kệ gia vị của Nhật như kia, nó lên tới 1/3 là như thế này. Còn thằng này thì nó chỉ ở mức độ thấp. Xét về tính thẩm mỹ thì thằng này cực kỳ thẩm mỹ và đẹp, nhưng mà xét về mặt khoa học và chức năng thì cái phạm vi cái thành này nó cực kỳ thấp. Chúng ta muốn vệ sinh thì cũng không có thể là tháo ra để vệ sinh được, mà chúng ta phải dùng một cái khăn để lau bên trong và hoặc là hút bụi, chứ không thể là một cái rào cản để mở ra như này. Còn về tầng trên thì mình đánh giá một điều là nó rất là cao rồi, rất là khó để chúng ta tiếp cận được. Còn về cái này thì cũng phải trang bị tấm lót để cho nó không ngã đổ. Nhưng mà mình thấy một điều là cái thành nó không có phía trước nè, thì cái yếu tố mà rung lắc ngã đổ khi mình nâng lên hạ xuống thì nó vẫn có. Nhưng mà giải pháp này nó có một cái hay, đó chính là khi mà chúng ta nâng lên nè, nó có một cái hành trình, đó chính là giảm chấn. Mọi người thấy không ạ? Rất là êm mượt. So với giải pháp của kệ Nhật thì nó không có yếu tố giảm chấn đó. Nhưng mà bù lại về mặt chức năng thì ông này bị hạn chế hơn khá là nhiều. Và thứ hai đó là cái khoảng hở mọi người thấy không ạ? Cái khoảng hở này nè, bởi vì nếu mà chúng ta lắp mà sát quá thì sao ạ? Nó sẽ cấn cái phần tay cần này. Cái tay cần này là một cái điểm mình thấy nó cũng hơi bị vô lý. Đó là sao ạ? Nó là một cái khoảng rất là to như này, nó sẽ chiếm cái diện tích cái khoảng hở. Cái giải pháp của người Nhật thì người ta hạ nó ở mức thấp nhất có thể, rất là gần cái mép này luôn, nó không có bị cách quá nhiều. Nhưng mà giải pháp này thì nó bị cách một khoảng hơi lớn đó. Và về cái phần kích thước thì ông này nó phổ biến ở mức độ là 70, 80 và 90. Nhưng mà giải pháp của Nhật thì người ta tập trung ở mức là 60, 75 và 90. Nhưng mà cái size mà mọi người có thể quan tâm cho gia vị đó chính là size 75 và 70. Như cái đây là một cái khoang tủ rộng khoảng tầm 70. Đó, mình kéo lại nè. Đương nhiên nó vẫn có phần chỉnh lực với mọi người, nhưng mà ở mức độ lực nhẹ nhất, và mình không để đồ gì nè. Mà mình là dùng cái lực tay rất là mạnh, nhưng mà mình kéo nó xuống nó vẫn có cảm giác rất là nặng. Đó, để mọi người có thể thấy được là cái giải pháp này đẹp về mặt thẩm mỹ, nhưng mà cũng hơi hạn chế về mặt chúng ta di chuyển lên xuống nha. Lưu ý cái điều này. Đó, nhưng mà đối với cái kệ này thì mình thấy là người ta hạ ở mức rất là sâu để người dùng người ta tiếp cận được. Đó, nếu chúng ta có lỡ bắt cái tủ nó quá cao đi, cái khoảng giữa chúng ta làm rất cao, thì cái giải pháp này nó cũng dễ dàng cho chúng ta tiếp cận. Đương nhiên như thế này nè, mình đang lắp là cái hệ tủ này nó hơi thấp, nên là mình đứng là ngang tầm với những cái hũ này. Nếu như những cái hũ này nó lên cao ở tầm này thì cái tay của mình vẫn bóc được, vẫn lái được rất dễ dàng với mọi người. Đó, đó là về cái ưu điểm của nó. Rồi, mình nói sơ qua về cái phần bên hông của nó này cho mọi người thấy nè. Ở đây, ở những vị trí này. Vị trí này là cái cần này, đó, những cái cơ chế này để mình đẩy lên xuống này. Đó, mọi người thấy không ạ? Ở đây nó có một cái khóa. Khi mà chúng ta xuống sâu nè thì nó sẽ có một cái khóa như này để nó giữ lại, chúng ta sẽ không lên được. Và muốn lên được thì chúng ta nhấn thêm một lần nữa để cho cái khóa nó mở ra. Rồi, mọi người thấy không ạ? Nó rất là bảo đảm nhờ những cái cơ chế là cái khóa như này để nâng lên hạ xuống. Mọi người thấy không ạ? Những cái cánh tay đòn tất cả đều làm bằng thép, những phần chuyển động phải làm bằng thép. Còn những phần cơ bản, những phần bình thường thì người ta làm bằng khung nhựa và phần nhôm thôi. Đó, kể cả cái phần tay nắm này, chúng ta cũng có thể móc được cái khăn lên trên những cái tay nắm này. Nó tròn, rất là dễ chịu. Nó không thiết kế quá gồ ghề. Và khi mà chúng ta nâng lên nè mọi người thấy không ạ? Đó, những cái phạm vi hở của nó cũng ở mức vừa phải. Tất cả diện tích đều được tối ưu qua một cái sản phẩm như thế này. Thì đối với cái giải pháp kệ gia vị này thì chúng ta chỉ cần thiết kế khoang tủ là 750. Lọt lòng bên trong thì khoảng tầm 72 đến 73 cm là chúng ta đã lắp được một cái giải pháp như này rồi. Rất là tiết kiệm diện tích, nhưng mà sức chứa đồ cực kỳ hiệu quả. Đó là cái điểm mình cực kỳ ấn tượng đối với giải pháp là kệ nâng hạ gia vị này. Lý do mình giới thiệu nó bởi vì nó có thể hạ thấp được, giúp người dùng dễ dàng tiếp cận. Khi mà nâng lên hạ xuống như này nè, đó, thì nó vẫn có một cái sự chuyển động rất từ từ, bởi vì chúng ta đã chỉnh đúng cái hệ số lực của nó rồi.
nên là cái phạm vi hạ thấp của nó đó xuống như này. Rồi hai cái chốt khóa tự động khóa vào, cực kỳ an toàn cho người sử dụng. Chúng ta có thể để đây trong một thời gian dài mà chúng ta đứng nấu bên trái hoặc bên phải, bởi vì nó cũng không ảnh hưởng gì quá nhiều. Nếu như cái kệ này nó đứng ở trước cái vị trí mà chúng ta sử dụng á, thì đương nhiên nó sẽ bị vướng. Nhưng mà nếu mà chúng ta đứng như thế này để thao tác nè, còn cái kệ này lắp bên cạnh á, thì cái quá trình lái đồ của chúng ta nè, đôi khi nó là cực kỳ thuận tiện luôn. Đó là một cái điểm mình rất là thích. Mình hay đề xuất nó ở vị trí giữa bếp và chậu rửa. Đó là một cái nơi lý tưởng để chúng ta cất những hũ gia vị cao và những hũ gia vị thấp như thế này. Còn về cái việc mà lắp đặt nó thì sao ạ? Nó sẽ có hai bộ phận. Một là cái phần hộp khung như này rời, và một cái phần cơ cấu khung thép này rời. Chúng ta tháo rời nó ra, lắp phần thép trước, rồi sau đó vặn vít vào những vị trí như này. Nó chỉ cần vặn 4 con vít thôi mọi người, 4 con vít cho cái vị trí cái hộp nhựa này nè vào trong phần khung thép này. Rất đơn giản để lắp đặt, không có quá gì phức tạp như là các cái giải pháp khác. Còn đối với những cái như này, mình sẽ trang bị những cái tấm lót bằng cao su như này, bằng nhựa như này, bằng nhựa, để chúng ta sao ạ? Để những cái đồ nó không có bị trượt tới trượt lui trong quá trình mà chúng ta sử dụng. Bên dưới mình trang bị một tấm lót, bên trên cũng một tấm lót. Đó, nên là những cái đồ này của mình á, lên xuống thì nó không bị rung lắc. Nên là mọi người lưu ý nha, bất cứ giải pháp nào khi mà chúng ta sử dụng cũng nên trang bị những cái tấm lót này, giúp đồ vật không trượt, dễ dàng vệ sinh khi đổ ngã. Rồi nếu ai thấy giải pháp này hay có thể liên hệ với mình, nhưng mà giá của nó thì mình nói luôn là nó cũng không thể rẻ được. So với một số giải pháp kệ nâng hạ gia vị khác trên thị trường thì nó rẻ hơn, nhưng giải pháp này thì của người Nhật làm ra nên giá thành của nó luôn luôn cao. Mình có nhấn mạnh cái điều này để chúng ta lưu ý. Giá thành của nó thì chắc chắn là những ai mà gọi là có tài chính thì chúng ta mới có thể đầu tư được. Còn nếu không thì thực sự là yêu thích công năng lắm cơ thì chúng ta mới sắm được nó. Còn không thì nếu mà so sánh về giá thành thì mình thấy là nó cũng ở mức tương đối. Nhưng mà về chức năng thì nó là 10 điểm, không có gì để chê cả. Những nhà mà không có diện tích á, thì chúng ta dùng những giải pháp như này thì nó cực kỳ lý tưởng luôn nhé mọi người. Đó. Việc mà nâng lên hạ xuống thì một tay hoặc hai tay đều cực kỳ hợp lý. Hai tay như này cho nó cứng chắc nè. Còn một tay ở giữa thì nó sẽ có gọi là trọng lực dễ kéo hơn nè. Đấy. Mọi người thấy không ạ? Những cái chai cao này, tất cả những chai này đều mình trang bị cái phần dung tích bên trong, gọi là nước bên trong hết rồi. Nên là nó rất là nặng nha mọi người. Cầm từng cái chai này lên nó đều có trọng lượng nặng hết. Mình dự đoán với tổng trọng lượng của những cái đồ vật bên trong, gọi là những cái sản phẩm gia vị này đi, thì nó có thể lên tới gần 10 kg. Bởi vì tất cả đều có nước, đồ đạc bên trong đều có hết, nên là rất là nặng. Nhưng mà cái kệ này mình thấy là nó vẫn đảm bảo yếu tố là cứng chắc khi nâng lên hạ xuống. Chúng ta có thể lắp lùi bên trong và hai cánh ập lại, hoặc là làm một cái tay nâng để nâng lên rồi hạ nó xuống. Thì ở phương án như này thì chúng ta có thể lắp được hai bộ tay nâng lắp hai bên cạnh nè, mọi người thấy không ạ? Lắp được tay nâng bên cạnh và nâng lên hạ xuống, hoặc là một cái cánh cửa lớn mở lên trên nè, hoặc là giải pháp hai cánh đẩy lên trên, hoặc là hai cánh mở ra để kéo nó xuống. Nó đều đảm bảo hết và không bị vướng. Nếu như lắp mà gọi là những cái bản lề hai cánh cửa mở ra á, thì chúng ta cần lưu ý tới cái chiều sâu của hệ tủ này. Đó, chỉ có một phần nhỏ thôi. Còn về cái việc mà lắp đặt những cái thông số thì đương nhiên mình sẽ hỗ trợ trong quá trình mà khách hàng quan tâm sản phẩm này, để chúng ta nắm được thông số kỹ thuật, sau đó lắp cái kệ chén này, kệ nâng hạ gia vị này một cách hợp lý. Rồi, đó là những gì mà mình muốn chia sẻ về cái giải pháp nâng hạ gia vị ở hệ tủ trên này cho mọi người. Rồi, cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video. Nếu quan tâm và yêu thích sản phẩm này, có thể là muốn mua nó thì có thể liên hệ với mình qua một cái số hotline đang để trên góc phải màn hình. Mình sẽ tư vấn cho mọi người thông tin đầy đủ về chi tiết. Còn nếu quan tâm mà không cần muốn gọi mình thì có thể nhấp xuống phần link mô tả. Mình để link của sản phẩm này rất là rõ ràng để chúng ta có thể thấy được về hình ảnh và thông số kỹ thuật của nó nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.